Thụ tinh là một quá trình ấn tượng, khi mà một tinh trùng phải đối mặt với biết bao điều kỳ lạ để kết hợp với trứng và tạo ra một cơ thể sống mới. Đó là câu chuyện của tất cả chúng ta. Quá trình thụ tinh. Trong quá trình giao hợp, có khoảng 300 triệu tinh trùng được giải phóng vào âm đạo. Ngay sau đó, hàng triệu con ngay lập tức trôi ra khỏi âm đạo, hoặc chết do môi trường axit quá cao. Tuy nhiên, rất nhiều tinh trùng sống sót nhờ sự bảo vệ của tinh dịch bao quanh chúng. Tiếp theo, tinh trùng phải vượt qua cổ tử cung để tiến vào tử cung. Thông thường nó được đóng rất chặt, nhưng trong thời kỳ rụng trứng cổ tử cung sẽ mở ra vài ngày. Các tinh trùng bơi qua vùng chất nhầy cổ tử cung, chất nhầy này đã loãng đi khá nhiều để chúng có thể dễ dàng vượt qua. Một khi đã lọt vào cổ tử cung, tinh trùng còn phải tiếp tục bơi về phía tử cung, dù hàng triệu con sẽ chết vì không vượt qua nổi vùng chất. Một vài tinh trùng bị kẹt lại phía sau, bị mắc trong những nếp gấp của cổ tử cung, chúng vẫn có thể tiếp tục sứ mệnh của mình như là dự phòng cho nhóm đi đầu. Bên trong tử cung, những bắp cơ ở thành tử cung co bóp để đẩy tinh trùng lại phía trứng. Tuy nhiên, các tế bào miễn dịch của phụ nữ nhầm tưởng tinh trùng là các tế bào lạ và tiêu diệt hàng ngàn chiến sĩ. Một nửa chiến sĩ sống sót tiến thẳng về phía ống dẫn rỗng, nửa còn bơi về phía ống dẫn trứng có trứng chưa được thụ tinh. Giờ thì chỉ còn vài ngàn tinh trùng sống sót. Trong ống dẫn trứng, những chùm lông nhỏ đẩy trứng về phía tử cung. Muốn tiến lên, tinh trùng buộc phải vượt qua lực cản này để tiếp cận được trứng. Một số tinh trùng mắc kẹt vào lông và chết. Ở chặng này của cuộc hành trình, chất hóa học trong ống dẫn trứng làm lớp màng trên đầu tinh trùng biến đổi, tinh trùng trở nên tăng động, bơi mạnh hơn và nhanh hơn tới đích đến. Cuối cùng tinh trùng cũng đến được chỗ trứng. Giờ thì chỉ còn vài chục trong số 300 triệu tinh trùng được giải phóng. Trứng được bao phủ với một lớp tế bào hình vòng nang hoa, tinh trùng phải vượt qua lớp tế bào này trước khi tiếp cận được vỏ trứng, gọi là vùng trong. Khi tinh trùng tiếp cận được vùng trong, chúng gắn mình vào thụ cảm tinh trùng trên vỏ trứng. Điều này kích thích mũ Astrosome giải phóng enzyme tiêu hóa giúp tinh trùng chui vào sâu hơn vỏ trứng. Bên trong vỏ trứng là một lớp dịch nhầy mỏng, bao phủ màng vỏ trứng. Tinh trùng đầu tiên tiếp cận lớp màng này sẽ thụ tinh cho trứng. Sau cả một hành trình khó khăn với tỷ lệ thành công cực nhỏ, một tinh trùng duy nhất gắn mình vào màng tế bào trứng. Vài phút sau lớp màng giữa chúng hòa lại làm một, và trứng hút tinh trùng vào trong. Sự kiện này khiến lớp màng tế bào trứng biến đổi, ngăn cản những tinh trùng còn lại gắn mình vào nó. Tiếp theo, trứng giải phóng một chất hóa học đẩy các tinh trùng khác ra khỏi vỏ và tạo ra một lớp màng bọc không thể xuyên thủng được. Khi phản ứng này truyền ra bên ngoài, vùng trong cứng lên, nhốt giữ tất cả các tinh trùng không may mắn còn lại. Bên ngoài vỏ trứng, không còn tinh trùng nào có thể lọt vào vùng trong được nữa. Trong lúc đó bên trong trứng, khối gen nguyên liệu chứa thông tin di truyền của nam giới bung ra. Một lớp màng mới được tạo ra bao bọc khối gen này tạo thành một nhân nguyên đực. Bên trong, khối gen nguyên liệu tái tạo lại thành 23 nhiễm sắc thể. Khối gen nữ giới bị đánh thức bởi sự thụ tinh cũng đã giảm phân xong tạo thành nhân nguyên cái, cũng chứa 23 nhiễm sắc thể. Khi hai nguyên nhân đực và cái hoàn tất tái tạo, những sợi mảnh như tơ nhận được gọi là ống vi thể kéo chúng về phía nhau. Hai bộ nhiễm sắc thể hợp lại làm một, hoàn tất quá trình thụ tinh. Chính thời điểm này, một mã di truyền độc nhất nảy sinh, ngay lập tức quyết định giới tính, màu tóc,
màu mắt và hàng trăm đặc tính khác. Tế bào nhỏ bé được gọi là hợp tử này là điểm bắt đầu của một con người mới. Giờ thì lông và ống dẫn trứng nhẹ nhàng đẩy hợp tử về phía tử cung, để cậu bé hay cô bé này có thể bám vào lớp màng tử cung đầy dinh dưỡng và phát triển đầy đủ trong suốt 9 tháng sau, cho đến khi sẵn sàng để chào đời.